Hi guys, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Tiếng Anh Online, kênh tiếng Anh dành cho người mới bắt đầu. Lại là mình, Công Minh, giáo viên đến từ Tiếng IELTS Workshop đây. Và hôm nọ thì kỳ thi Trung học phổ thông vừa mới kết thúc và mình nghĩ là hiện nay thì các sĩ tử cũng đã biết được về kết quả của kỳ thi rồi đúng không? Nên ra là hôm nay nhân dịp này thì mình cùng với IELTS Workshop sẽ mang đến cho các bạn một video liệt kê ra tên của 10 trường đại học và 10 chuyên ngành hot nhất tại Việt Nam, nhưng mà trong tiếng Anh. Ok, let's go! Thứ nhất, học viện ngân hàng, Banking Academy. Banking Academy. Banking Academy. Thứ hai, Đại học Ngoại thương, Foreign Trade University. Foreign Trade University. Foreign Trade University. Thứ ba, Đại học Quốc gia Hà Nội, Vietnam National University, Hà Nội. Vietnam National University, Hà Nội. Vietnam National University, Hà Nội. Thứ tư, Học viện Tài chính, Academy of Finance. Academy of Finance. Academy of Finance. Thứ năm, Đại học Kinh tế Quốc dân, National Economics University. National Economics University. National Economic Universities. Thứ sáu, Học viện Kỹ thuật Quân sự, Military Technical Academy. Military Technical Academy. Military Technical Academy. Thứ bảy, Đại học Luật Hà Nội, Hanoi Law University. Hanoi Law University. Hanoi Law University. Thứ 8, Đại học Y Hà Nội, Hanoi Medical University. Hanoi Medical University. Hanoi Medical University. Thứ 9, Đại học Bách khoa Hà Nội, Hanoi University of Science and Technology. Hanoi University of Science and Technology. Hanoi University of Science and Technology. Và thứ 10, Học viện Ngoại giao Việt Nam, The Diplomatic Academy of Vietnam. The Diplomatic Academy of Vietnam. The Diplomatic Academy of Vietnam. Trường đại học là một chuyện rồi, thế còn các chuyên ngành học thì sao đúng không? Bây giờ thì mình sẽ liệt kê ra tên của 10 chuyên ngành hot nhất nhé. Công nghệ thông tin, IT, Information Technology. Information Technology. Information Technology. Ngành dịch vụ ẩm thực, Food and Beverage. Food and Beverage. Food and Beverage, F&B. Kế toán, Accounting. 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 Y học, Medical. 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 Luật thương mại, Commercial Law. Commercial Law. Commercial Law. Thiết kế đồ họa, Graphic Design. Graphic Design. Graphic Design. Tài chính ngân hàng, Finance and Banking. Finance and Banking. Finance and Banking. Kinh tế học, Economics. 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 Quản trị kinh doanh, Business Administration. Business Administration. Business Administration. Kỹ thuật điện tử, Electronic Engineering. Electronic Engineering. Electronic Engineering. Và vừa rồi là tên của 10 trường đại học và 10 chuyên ngành hot nhất tại Việt Nam trong tiếng Anh. Các bạn có muốn biết thêm về một số trường đại học hay một số chuyên ngành nào khác nữa không? Hãy đặt cho bọn mình một số câu hỏi ở phần comment ở bên dưới nhé. Và nếu mọi người thích những video như thế này thì hãy nhớ là like, share và subscribe cho kênh Tiếng Anh Online.
Again, mình là Công Minh, một giáo viên đến từ IELTS Workshop, và mình sẽ gặp lại các bạn sau. See ya!